Papa Roti là món bánh nổi tiếng của Malaysia, nhưng thực chất có nguồn gốc từ Mexico, và ngày nay thì món bánh này đã phổ biến ở mọi nơi trên thế giới rồi. Bánh Papa Roti được làm với nguyên liệu chủ yếu là bột mì, bơ, sữa và cà phê, nên chắc chắn sẽ lôi cuốn bạn ngay lần đầu tiên ngửi được hương thơm của những chiếc bánh nóng giòn lúc mới ra lò. Trước khi cho vào lò nướng thì mặt bánh Papa Roti sẽ được phủ một lớp kem đặc biệt. Lớp kem này trong quá trình nướng bánh sẽ tan chảy và thấm sâu vào bên trong vỏ bánh, tạo nên một hương thơm rất đặc biệt, đặc trưng mùi vị cà phê, xen lẫn vị thoang thoảng của lớp bơ béo ngậy, vàng óng ánh tan chảy bên trong nhân bánh. Nghe hấp dẫn quá đúng không cả nhà? Loại bánh này gây nghiện đến nỗi mỗi lần đi qua cửa hàng bán bánh, ngửi được mùi bánh là mình phải vào mua ngay một cái ăn cho đỡ thèm. Người ta nói hay ăn thì lăn vào bếp, mình cũng đã làm kha khá mẻ bánh. Sau những lần thất bại như bánh quá đen, bánh không đều màu, bơ bị chảy trong quá trình nướng, quá ngọt, quá đắng, thì hôm nay mình mới đủ tự tin để chia sẻ kinh nghiệm để làm được một chiếc bánh ngon tới mọi người đây ạ, đảm bảo thành công ngay từ lần đầu tiên. Và còn chần chừ gì nữa, mời các bạn cùng mình bắt tay vào thực hiện chiếc bánh Papa Roti này để chiêu đãi cho cả gia đình bạn nha. Ở đây mình có 60ml sữa tươi không đường. Mình sẽ pha cùng với 3ml nước cốt chanh. Khuấy đều. Để yên trong vòng 15 phút. Sau đó mình sẽ dùng cái hỗn hợp này. Sữa gặp với nước cốt chanh thì sẽ gây ra hiện tượng kết tủa và sẽ giúp bánh của mình có vị đậm đà và xốp hơn. Mình chuẩn bị một chiếc âu lớn, cho 260g bột, mình sử dụng loại bột mì bình thường nha các bạn. 35g đường, 3g muối. Mình sẽ trộn đều tất cả các loại nguyên liệu trên. Cho vào đây 6g men instant, trộn đều. Mục đích của việc này là để men không dính vào đường và muối. Nếu men bị dính vào đường và muối thì men sẽ bị yếu hoặc là chết, làm cho bánh của chúng ta không được nở như mình mong muốn. Loại men này thì mình có thể trộn thẳng vào bột, không cần kích hoạt. Sau đó mình tạo một lỗ trống ở giữa âu, cho 60ml sữa tươi không đường. Cho thêm phần sữa cộng với nước cốt chanh khi nãy mình trộn. Và cho 25g sữa đặc ông thọ vào đây. Cho một quả trứng. Mình sẽ khuấy từ trong ra ngoài đến khi nguyên liệu hòa quyện thành một khối thống nhất. Vì bột khá dính nên nếu mà mình nhồi luôn lúc này thì bột sẽ dính hết vào tay, nên mình sẽ bọc kín âu bột và để nghỉ trong vòng 20 phút. Việc này giúp cho hình thành gluten trong khối bột, làm cho bột bớt dính ướt hơn. Sau khi để 20 phút thì mình sẽ tiến hành nhồi bột. Mình sẽ nhồi như thế này cho đến khi bột mịn và đàn hồi. Nếu các bạn nhồi bằng máy thì các bạn nên nhồi ở tốc độ thấp trước, khoảng 3 đến 4 phút đầu tiên, sau đó tăng tốc độ lên khoảng 10 phút là đạt yêu cầu nha. Còn mình hôm nay thì mình sẽ nhồi bằng tay nên có thể sẽ mất 15 đến 20 phút nha các bạn. Sau 20 phút nhồi bột thì mình sẽ cho vào đây 50g bơ mềm nhưng chưa chảy. Nhồi tiếp 15 phút tiếp để cho bơ hòa quyện vào hết cái phần bột và sữa. Nhồi tới khi khối bột mịn đàn hồi, kéo thành màng mỏng, không bị rách thì ok nha các bạn.
Sau đó mình sẽ quét một lớp bơ vào bên trong thành âu, dưới đáy âu và cho khối bột này vào. Mình lật khối bột, lớp bơ sẽ phủ bên ngoài của khối bột này. Việc này sẽ tránh cho bột bị khô trong quá trình ủ. Sau đó mình dùng ni lông bọc kín âu, ủ bột ở nhiệt độ phòng đến khi bột nở gấp đôi. Thì mình ủ trong vòng 1 tiếng là bột nở gấp đôi nha các bạn. Trong lúc mình ủ bột thì mình sẽ chuẩn bị phần topping và phần nhân bánh. Đầu tiên mình chuẩn bị phần nhân bánh. Mình sẽ cắt nhỏ bơ nhạt thành 8 miếng, mỗi miếng 3 đến 4 gram. Các bạn nên cân bơ để cho mỗi miếng đều nhau nha. Sau đó mình dùng màng bọc ni lông mình bọc lại và để trong ngăn đá. Nếu mình để bên ngoài thì bơ sẽ bị chảy mất, nên là các bạn nên để trong tủ đá đến khi nào mình sử dụng thì mình mới mang ra nha. Về phần topping, tức là phần phủ mặt bánh. Ở đây thì mình sử dụng cà phê hòa tan. Mình cho 3 thìa vào và mình cho 3 thìa cà phê nước sôi. Sau đó trộn đều với nhau. Nếu các bạn không có cà phê hòa tan thì các bạn có thể dùng cà phê phin. Các bạn sẽ pha cà phê phin rồi để nguội, sau đó sử dụng nha. Mình sẽ cho vào đây 30g bơ, 35g đường. Ở đây mình sử dụng đường loại mịn để cho đường tan dễ dàng và nhanh hơn, hòa quyện với bơ hơn. Nếu bạn nào không có đường mịn thì các bạn có thể dùng đường cát, sau đó xay nhuyễn ra. Mình sẽ đánh hỗn hợp bơ và đường đến khi bơ chuyển màu vàng nhạt và óng hơn. Sau đó mình cho vào đây một lòng đỏ trứng gà. Trộn đều. Tiếp theo thì mình sẽ cho một nửa lòng trắng và trộn đều. Sau đó cho từ từ nước cà phê vào, trộn đều lên. Mình sẽ rây vào đây 35g bột mì. Nếu bạn nào muốn thêm bột cacao thì các bạn có thể thêm ở trong bước này luôn nha. Mình sẽ đánh cho tất cả các loại nguyên liệu hòa quyện vào nhau thành một hỗn hợp như thế này là được nha các bạn. Cho phần hỗn hợp này vào túi bắt kem. Xoắn buộc cái đầu túi lại thật chặt, sau đó để trong ngăn mát tủ lạnh. Vì phần topping này có nhiều bơ nên tốt nhất là bạn giữ ở trong tủ lạnh, đến khi dùng thì mới mang ra. Để ngoài thì bơ sẽ nhanh chảy, hoặc là topping quá mềm, cho vào lò nướng thì sẽ chảy nhanh, làm cho phần vỏ bánh mỏng và không được đẹp mắt. Để thử xem bột đã ủ đạt yêu cầu hay chưa thì mình sẽ dùng ngón tay nhấn sâu vào lớp bột khoảng 1 đến 2 cm. Nếu mà mình rút ngón tay lên, vết lõm giữ nguyên, tức là bột đã ok. Còn nếu mà vết lõm phồng trở lại thì tức là mình cần ủ thêm thời gian. Sau khi mình ủ bột nở gấp đôi, lấy bột ra và mình sẽ nhào sơ lại bằng tay trong vài phút. Dùng cân để chia bột thành 9 viên, mỗi viên nặng khoảng 58 đến 60g. Ở đây thì mình có 9 viên bột. Mình sẽ lấy ra một viên và chia cái viên bột này thành 8 viên nhỏ hơn. Bây giờ là bước vê tròn từng viên bột. Mình kéo mép bột ngoài túm lại. Ta sẽ có một viên bột dạng hình cầu với phần mặt bột căng mịn. Kết quả sau bước này, mình sẽ có 8 viên bột lớn và 8 viên bột nhỏ hơn. Sau đó mình sẽ đậy kín để bột nghỉ trong vòng 5 phút. Trong thời gian này thì mình sẽ đi chuẩn bị khay nướng bánh. Sau đó mình lót giấy nến ở dưới đáy khay. Đến bước nặn bánh thì mình sẽ lấy nhân bánh khi nãy mình cho vào trong tủ đá ra. Dùng viên bột nhỏ bọc kín lấy phần nhân bơ.
Và mình cứ làm tương tự đến hết 8 viên. Sau đó mình sẽ dùng viên bột to bao bọc lấy viên bột nhỏ đã có nhân khi nãy mình nặn. Và nhớ chú ý là mình dính kỹ để nhân không bị chảy ra khi nướng. Vê bột để bột được tròn trịa và đặt lên khay nướng. Kết quả của bước nặn bánh này là mình sẽ được 8 chiếc bánh như thế này. Sau đó mình đậy kín lại, ủ bột ở nơi ấm áp đến khi bột nở gấp đôi. Các bạn nên ủ bột ở nơi ấm áp và có độ ẩm nha. Trong quá trình ủ bột thì mình quan sát, khi bột nở được 70 đến 80% thì mình sẽ chuẩn bị lò nướng. Mình sẽ bật nhiệt độ 180 độ C trong vòng 10 phút để làm nóng lò. Sau 10 phút thì bánh cũng sẽ nở được 100%, tức là bánh sẽ nở gấp đôi. Mình sẽ lấy cái phần topping khi nãy mình đặt ở trong ngăn mát tủ lạnh ra, cắt đuôi túi đựng topping. Và phun thành hình xoáy ốc lên mặt bánh như mình. Các bạn nên nhớ chỉ phun topping phủ khoảng 1/2 đến 2/3 bánh. Bởi vì khi nướng thì phần topping sẽ chảy ra và phủ hết mặt bánh. Nếu các bạn phun topping phủ kín luôn cả chiếc bánh thì trong quá trình nướng, phần topping sẽ chảy ra và rơi xuống phần khay nướng. Ở cái bước phun topping này thì mình có một cái mẹo nhỏ. Đó là mình phải cắt cái đuôi túi đựng topping hơi to một xíu. Sau đó đặt cái phần đầu túi topping này sát cạnh mặt bánh và phun topping các đường đều nhau và sát nhau thì việc phun topping sẽ dễ dàng và đẹp mắt hơn. Sau 10 phút mình chuẩn bị lò nướng thì bây giờ mình sẽ nướng bánh. Mình sẽ nướng bánh ở 180 độ C trong vòng 17 phút. Bạn có thể nướng từ 15 đến 18 phút tùy vào lò nướng nha. Sau 17 phút thực hiện nướng bánh thì mình sẽ kiểm tra thành phẩm của mình nha. Yêu cầu thành phẩm: Papa roti có vị ngọt vừa phải, giòn rụm ở phần vỏ và mềm mại khi thưởng thức đến lớp bên trong. Các nguyên liệu bơ, sữa hòa quyện vào nhau, nâng mùi cho nhau và đặc biệt là thơm nồng mùi vị cà phê. Bánh Papa roti mình ăn lúc nóng là ngon nhất. Tuy nhiên nếu bạn ăn không hết thì có thể để qua ngày và phần topping có thể sẽ mềm đi. Lúc đó thì bạn chỉ cần cho vào lò nướng lại ở nhiệt độ 160 độ C trong khoảng 5 đến 10 phút thì bánh sẽ giòn như mới. Papa roti hứa hẹn sẽ là lựa chọn tuyệt vời cho buổi gặp mặt gia đình, bạn bè hay khi bạn muốn có một món ăn vặt ăn cho đỡ buồn miệng. Một số lưu ý trong cách làm bánh Papa roti: cân đong nguyên liệu chính xác để có được thành phẩm thơm ngon đúng điệu. Làm nóng lò trước khi nướng 10 phút rồi mới cho bánh vào để nướng, đảm bảo bánh nướng được đúng nhiệt độ chuẩn. Tùy từng loại lò, nhiệt độ sẽ có sự chênh lệch một chút, nên bạn cần theo dõi trong quá trình nướng và điều chỉnh nhiệt độ khi cần thiết. Hy vọng với cách làm bánh mì Papa roti của kênh Bếp Mẹ Sam sẽ giúp bạn có thêm một món ăn mới, trổ tài cho gia đình và bạn bè nhé. Vậy là clip mình chia sẻ về cách làm bánh Papa roti đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi video tới tận phút giây này. Bạn thấy cách chia sẻ về cách làm bánh này có đơn giản hay không? Hãy comment phía bên dưới video này cho mình biết nha. Và đừng quên giao lưu với mình qua trang Facebook của mình sẽ để link bên dưới phần mô tả video này nha. Nếu bạn thấy thích video này của mình, đừng quên nhấn like, chia sẻ nó cho mọi người cùng thực hiện. Nhấn đăng ký kênh để ủng hộ mình
cũng như để nhận thông báo về những video mới nhất của mình nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần tới.